Ok các bạn, trước mặt mình là mình có 6 hũ trái blueberry là Việt Quất với là nho rừng, 3 hũ nho rừng là kêu bằng là muscadine. Đó. Những trái cây sau vườn của mình thường thường mình cũng làm rượu lắm, giống như là đào, hồng hoặc là mật Mỹ là mình làm cũng được. Cái đó thì mình làm lúc mùa xuân mình đã uống hết rồi. Cái này là mấy trái cây mà lúc mình thu hoạch lúc tháng 6 là Việt Quất là blueberry, còn ba cái này là muscadine. Lúc mình hái nó là cỡ tháng 6 tháng 7 rồi sau vườn của mình. Rồi mình làm mình bỏ vô cái hũ này là 2 gallon. Đó, hũ này là hồi xưa mình mua là để cho mà giống như mình bỏ đá chanh như vậy á. Thì mà làm rượu rất đơn giản nha. Thì cái hũ này 2 gallon thì mình chỉ cần là những trái cây bạn muốn, bỏ đường, đường bình thường cũng được hoặc là đường cục mình mua ngoài chợ Việt Nam. Rồi mình sẽ bỏ thêm một bịch men rượu nữa thì họ bán trên Amazon. Bây giờ mình hết rồi cho nên hồi mình sẽ bỏ một cái link ở dưới cái description cho bạn, những người nào muốn làm. Thì mình cũng xin lỗi là mình không có làm cái video này lúc đầu được, tại vì mình chỉ mới làm YouTube thôi, cho nên cái này mình đã làm trước khi mình làm mấy cái video này. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn là để mình cái đoạn cuối mình sẽ lọc ra thành rượu nha. Ok các bạn, thì mấy cái này là mình sẽ làm ra này. Đó. Ok, cái này thì mình đã mua cái này qua đây, mình sẽ lọc nó xuống đây. Đó, cái này nó rất dễ dàng tại nó có cái ống này nè. Đó, mình chỉ lấy này ra thì nó sẽ chảy xuống. Cái này mình làm được 2 tháng rồi. Thì rượu mà muốn nó lên men thành rượu thì 1 tháng là đủ rồi. Thì lúc mình làm á, lúc mình làm rồi mình bỏ vô trong nhà mình á, ở chỗ nào tối tối cũng được, kitchen hơi trong cái phòng nào tối cũng được, không sao cả. Đó, bạn thấy không? Đó, cái này là Việt Quất nha, blueberry. Còn cái xác bạn để lại mà vắt con rùa cũng nhiều cũng được, nếu mà bạn có thời gian, không có thì bạn chụp đi cũng được. Đó. Ok, để mình nghiêng nó qua để cho nó chảy hết xuống. Là một mình cũng hơi khó, vừa quay vừa làm. Này rớt cái ăn chuối luôn á trời. Ok, cái này cho xong rồi đi. Đó, cái này là cũng gần được một nửa rồi nè, thấy không? Ok, để mình bỏ qua cái thứ nhì nha. Đó. Xịt vô chút xíu cái đã. Ok. Rượu này rất thơm nha. Đó. Thì sau mình bỏ vô, mình lọc vô cái bình này thì mình bỏ, nếu mà các bạn muốn thì ngọt cỡ nào thì bỏ thêm đường. Nhưng mình phải bỏ hai cái thuốc vô, chập nữa mình sẽ chỉ là để cho nó khỏi lên men lại, không thôi nó sẽ nổ á. Bạc mà bỏ đường mà rồi mà bỏ vô hũ mà bằng xăng là nếu mà nó lên ga là nó sẽ nổ, cho nên mình sẽ chỉ cho bạn cách mà để cho nó khỏi nổ. Đó, cái này là blueberry nha. Ok các bạn, bây giờ mình đang lọc cái bình thứ ba nè. Đó, thì nó sẽ chảy xuống đây. Thì giờ mình cũng chia sẻ lúc đầu thì mình sẽ hái blueberry rồi mình sẽ rửa sạch. Rồi đó mình để cho nó ráo. Rồi lúc mình bỏ blueberry vô cái hũ này thì mình bóp chút xíu để cho nó ra cái nước. Chứ mình không có bỏ vô máy xay nó nha.
thì mình chỉ bóp cho nó nhuyễn chút xíu, và không có cần phải là lấy cái máy mình xoay cho nó cực đâu, mình chỉ bóp nhuyễn cái chút xíu rồi mình bỏ vô cái hũ này thôi. Thì sau đó mình sẽ bỏ đường. Đường nếu mình bỏ càng nhiều thì cái rượu nó càng mặn. Với lại cái men mà mình mua cho cái rượu á, thì nó nó mặn đến tới có thể là 18% alcohol. Cho nên rượu này mình cũng có thể làm rất mặn nha, tùy theo mình muốn nha. Cho nên lúc mà bạn làm nhớ nha, nếu mình bỏ càng nhiều đường thì nó lên men càng nhiều nha. Nhưng mà nó cao nhất là 18% thôi, tại cái đó là cái men mình mua làm rượu nó sẽ cao tới 18%. Thường thường thì mình làm từ 10 đến 18%. Rồi mình làm rượu là hơi ngọt nha, tại mình uống nó hơi ngọt. Còn ai mà thích uống ít ngọt thì bỏ ít đường, còn mà không có thích ngọt chút nào thì không có cần bỏ đường. Mình đợi cho nó xuống hết mấy cái xác rồi mình lọc ra là mình uống được thôi. Đó, bây giờ mình lọc ra coi cái hũ bự nha các bạn. Thì có câu hỏi gì thì cứ liên lạc với mình có số điện thoại hoặc là gửi email cũng được. Để cho nó lọc hết cái này, mình sẽ chỉ cho các bạn ở cái phần cuối để bỏ những cái hai cái thuốc sau cuối cùng để cho nó khỏi lên men lại lúc mà làm bạn mới lọc ra. Rồi sau đó là mình để khoảng 1 đến 2 tuần là mình sẽ có thể bỏ vô chai uống được. Ok các bạn, cái này là một trong những cái bình mà mới lọc ra. Đó, cái này thì mình có thể dục cũng được, nhưng mà trong này cũng có nhiều rượu lắm. Ai mà thích bóp, chắc ai cũng thích bóp chắc. Thì mình sẽ chia sẻ làm sao mình lấy hết cái nước trong cái blueberry này ra. Ok, thì trước hết thì mình có cái này. Cái này là mình mua ở Lowe's. Cái này là để cho lọc nước sơn á. Nó cái bằng paint strainer đó. Thì mình sẽ lấy mấy cái mà mình cái hũ mình lọc rồi mình sẽ bỏ vô đây thôi. Đó, như thế này. Rồi đó, mình không cần cái này cũng được, bóp bằng tay cũng được. Cái này thì nó nhanh, nó sạch hơn. Đó, thì nó sẽ ra như vậy. Nó còn rất là nhiều rượu trong này. Đó. Đó. Bóp khi nào cho nó ráo thôi mình dục thôi. Đó, như vậy. Đó. Cái này mình bỏ vô đây cũng được, như vậy. Đó nè. Rồi mình tiếp tục xoay nó. Như vậy. Ha, rượu ra nhiều không? Bởi vậy nếu mà mình thấy tiếc thì mình cứ chịu khó bóp nó. Tại trong này còn nhiều rượu lắm. Nhưng mà lưu ý là nó có xác nhiều lắm nha, cho nên mình bỏ vô cái hũ khác để cho nó lọc thêm một lần nữa. Chứ không thôi cái này nó có nhiều cái xác của cái trái Việt Quất lắm. Cho nên mình phải, cái này thì thời gian lọc nó lâu hơn. Cho nên mình bỏ vô cái hũ khác. Thì sau mình lọc ra mình bóp xong mấy cái blueberry thì mình lấy một cái lọc nữa là giống như thế này. Đó, mình sẽ chế vô cái hũ này để cho nó bớt cái sáp, để cho nó sạch hơn. Cái này mình chỉ làm cho cái mà còn dư lại mà mình bóp thôi nha, chứ mấy cái lúc đầu mình không có cần làm. Đó là như vậy. Mình lọc xong là mình có thể bỏ đường. Đó. Đó các bạn, đây là 4 chai hũ mình mới bóp xong với lọc xong đây. Chai đầu tiên là hũ đầu tiên là muscadine, là nho rừng, loại trái bự nha.
Còn 3 chai này là blueberry, là Việt Quất mình mới vắt và bóp ra. Còn cái hũ này là mình lúc mình bóp, mình bỏ cái này nè, lúc đầu thích bóp thích phê, bóp xong 6-7 hũ tay muốn rụng luôn đó. Bây giờ thì mình sẽ bỏ hai cái này để rồi bỏ đường. Cái thứ nhất là mình sẽ bỏ một cái viên này, mình lấy ra cho các bạn xem. Cái bằng là Camden tablet nha, mình mua trên Amazon đó nha. Với lại cái này là kêu là potassium sorbate, tiếng Việt mình không biết là cái gì, nhưng mà mình cần hai cái này bỏ vô đó rồi mới bỏ đường để cho nó khỏi lên men. Lúc mà bạn sẽ bỏ vô chai á, nó sẽ không có nổ nha. Bạn mà không có cái này mà không có mà bỏ vô chai mà bít nó là nó sẽ nổ đó nha. Theo cái kinh nghiệm của mình đó, mình đã bị nổ hồi xưa rồi, mình biết, cho nên mình phải bỏ hai cái loại này vô nha. Ok, bây giờ mình sẽ quay để hướng dẫn các bạn nha. Thì bây giờ mình sẽ bỏ mấy cái viên này vô nha. Thì đây, mình bỏ vô đây. Mình sẽ làm nát nó chút xíu. Rồi mình sẽ bỏ nó vô. Cái này là Camden tablet nha. Đó, mình làm nát nó chút xíu. Rồi mình sẽ bỏ vô. Mình có 4 hũ cho nên mình xài 4 viên nha. Mấy cái này thì rẻ lắm, có 2-3 đồng mà, một hũ ở trên Amazon á. Có gì ai muốn làm thì mình bỏ sẽ cái link vô cho. Đó. Rồi sau cái kế tiếp là mình sẽ bỏ cái chai potassium sorbate vô nha. Thì một hũ thì mình làm chỉ một muỗng thôi. Đó, như vậy thôi. Đó. Thì mình có 4 hũ thì mình bỏ 4 muỗng là xong. Rồi sau đó mình sẽ bỏ đường. Thì mình dùng cái ly này mình sẽ bỏ đường nha. Đó. Thì cái ly này là ly mình đã bỏ đường vô rồi nè. Đường này là đường nguyên chất của mía nha. Thì nó ngon hơn. Thì cái chai bự này thường thì mình bỏ nguyên một cái ly này vô luôn. Bạn mà thích ngọt hơn thì bỏ thêm ngọt hơn. Còn sau đó một tuần mà bà nếm thử á, nó không có đủ ngọt á, theo cái thích của mình thì mình bỏ thêm cũng không sao. Nhưng đừng có bỏ nhiều quá, nó ngọt quá là mình không có sửa được. Đó. Thì mình cũng bỏ qua cái này như vậy thôi. Đó. Thì mình còn 2 chai bên kia nữa thì mình cũng làm như vậy luôn. Đó, như vậy đó, mình đã bỏ xong 4 hũ rồi. Thì bây giờ cái cuối cùng là mình chỉ quậy lên thôi. Không quậy cũng được, thì quậy thì nó tan cái đường nhanh hơn với cái thuốc. Thì đó. Vậy là xong nha các bạn. Thì cái này mình đậy nắp lại. Thì đợi khoảng 2 tuần là uống được rồi. Đợi cho nó xuống hết mấy cái cát xuống dưới đáy rồi mình lọc ra là mình uống được rồi.
Còn cái chai này là mình đã làm rồi lúc 2 tháng trước đây. Cái này là muscadine mình làm sẵn rồi. Đó, thấy cái chai này á, thì mình mua trên Amazon. Nó bán 6 chai hình như là 35 đồng đó. Thì mình mở kiểu này, nó không có chảy. Đó. Rồi mình bít lại như vậy thôi. Đó. Cái label này là mình tự làm luôn. Thì đó, cái chai này là khoảng là hình như là 1 lít á. Đó, thấy đẹp không? Cái này cũng là năm này mình làm nè. Giờ mình thích uống mình rót ra rồi mình đầy lại thôi. Thì thích uống lạnh thì bỏ tủ lạnh. Ok, cảm ơn các bạn đã đón xem cái video hôm nay. Nếu có câu hỏi gì mà mình chưa nói thì nhớ bỏ vô cái comment hoặc là nhắn tin qua số điện thoại của mình cũng được. Thì cảm ơn các bạn đã đón xem và nhớ like và đăng ký, like and subscribe. Cảm ơn các bạn.